Hello chào mọi người. Hôm nay mình sẽ nhận định về trận đấu giữa Hải Phòng và Quảng Nam. Sau đây tôi sẽ nhận định về trận đấu giữa Hải Phòng và Quảng Nam diễn ra vào lúc 19 giờ 15 ngày 12 tháng 5 trong khuôn khổ vòng 18 V-League mùa giải 2023-2024. Tôi sẽ phân tích về lực lượng, đội hình dự kiến và phong độ hiện tại của cả hai đội tuyển. Chủ nhà Hải Phòng vừa có trận thắng 4-2 ngay trên sân nhà của Khánh Hòa. Đây là trận thắng thứ 3 liên tiếp của đội bóng đất cảng ở đấu trường V-League sau chuỗi 8 trận liên tiếp không biết mùi chiến thắng. Qua đó giúp đội bóng đất cảng tạm vươn lên vị trí thứ 5 trên bảng xếp hạng. Đây là thành tích rất ổn của thầy trò huấn luyện viên Chu Đình Nghiêm. Trong thời gian gần đây, khi đó Quảng Nam cũng có liên tiếp 2 trận thắng, đặc biệt là chiến thắng 2-0 trước Công an Hà Nội cách đây vài ngày ở vòng 17, được xem là bất ngờ của đội bóng xứ Quảng. Thực sự chiến thắng ấy đã khiến thầy trò huấn luyện viên Văn Sĩ Sơn và cả người hâm mộ cảm thấy rất vui trước chuyến làm khách tới sân Lạch Tray của Hải Phòng, đồng thời giúp đội bóng xứ Quảng thêm phần tự tin khi đối đầu với một đối thủ được đánh giá trên cơ như tất cả. Đá trên sân nhà, lẽ đương nhiên mục tiêu của Hải Phòng là giành chọn 3 điểm trong cuộc đối đầu này. Nhất là khi Quảng Nam lại không quá mạnh, nên càng được xem là cơ hội cho chủ sân Lạch Tray. Tuy nhiên, điều này cũng chẳng đơn giản khi Quảng Nam chẳng hề là đối thủ dễ chịu. Bằng chứng là họ vừa có trận thắng cách biệt trước một đối thủ nhiều ngôi sao như Công an Hà Nội và ngày trước. Do đó, Hải Phòng cần phải thận trọng nếu không muốn bị trả giá. Ở chiều ngược lại, dù đang hưng phấn thi đấu sau trận thắng Công an Hà Nội, nhưng thầy trò huấn luyện viên Văn Sĩ Sơn vẫn luôn rất thận trọng khi đến làm khách tại đất cảng. Bởi Hải Phòng chưa bao giờ là một cái tên dễ chịu, nhất là khi đội chủ nhà được đánh giá cao hơn về lực lượng so với tân binh xứ Quảng. Do đó, mục tiêu của huấn luyện viên Văn Sĩ Sơn đặt ra cho học trò chỉ là cố gắng có điểm trong cuộc so kè này. Trận đấu này, Hải Phòng mất tiền vệ Tuấn Anh vì đã nhận 3 thẻ vàng. Trong lúc đó thì Quảng Nam cũng không có sự phục vụ của trung vệ Eze vì lỗi tương tự. Dẫu vậy, Quảng Nam sẽ gặp nhiều khó khăn hơn vì đây cũng là bài toán không dễ cho huấn luyện viên Văn Sĩ Sơn ở hàng thủ. Và ở trận đấu này, Hải Phòng sẽ dự kiến ra sân với đội hình gồm các cầu thủ là Đình Triệu, Văn Tới, Nhật Minh, Hoàng Lam, Mạnh Dũng, Hữu Sơn, Việt Hưng, Trung Hiếu, Lu Cao và Bande. Bên cạnh đó thì Quảng Nam dự kiến ra sân với các cầu thủ gồm Văn Công, Việt Anh, Tiến Duy, Tăng Tiến, Thanh Hậu, Hoàng Hưng, Ngọc Hà, Corrado, Sago,